Xin chào các bạn, quý các anh chị em nhà đầu tư. Hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho mọi người về một cái chỉ báo indicator machine learning sử dụng AI phân loại classification. Về cái tên chỉ báo này thì chính là cái chỉ báo Lorentzian classification machine learning. Thì cái chỉ báo này mọi người có thể gõ cái tên này trên TradingView tìm thấy rất là nhiều nhé. Cái chỉ báo phân loại machine learning không gian Lorentzian đa chiều cho MetaTrader 5. Thì giới thiệu sơ bộ cái nguyên lý cốt lõi của nó đi. Cái chỉ báo Lorentzian Classification Machine Learning là một chỉ báo định lượng nâng cao này, sử dụng các cái ứng dụng thuật toán học máy Canirac Neighbor kết hợp với độ đo khoảng cách Lorentzian distance từ lý thuyết tương đối khung thời gian. Ờ, nó tổng cộng đã xử lý 5 cái chỉ báo đầu vào feature đấy: RSI, WebGen, CCI, ADX và IMA Channel, phân loại theo nhị phân binary classification. Dự đoán cái xu hướng tiếp theo là tầng bullish hay là giảm bullish. Có cơ chế lọc nhiễu thông minh, tự động chặn tín hiệu giả khi thị trường sideways hoặc không đủ điều kiện biến động ATR. Về cái công năng tác dụng trong cái trading thì nó sẽ xử lý cái tín hiệu mua bán sớm, xuất hiện các cái mũi tên buy và bán sell ngay khi ban đến đóng cửa, đảm bảo không repaint, không đổi màu, mất tín hiệu. Tín hiệu thoát lệnh exit cung cấp cái buffet exit long, exit short riêng biệt, giúp đóng vị thế tại cái điểm tối ưu lợi nhuận trước khi thị trường đảo chiều. Bộ lọc Canal Dynamic Band, đường canal mịn phân tách vùng xu hướng rõ ràng, giúp trader tránh các giao dịch ngược xu hướng chính của khung thời gian. Tích hợp cái EA tự động cung cấp 8 buffet chuẩn MQ5, giúp bot EA kết nối và giao dịch tự động 100% qua lệnh y cất tầm. Về cái tính hiệu quả thì cái chỉ báo Lorentzian Classification được thiết kế nhằm tối ưu hóa 3 yếu tố quan trọng trong quản trị giao dịch. Đấy là cái tỷ lệ win rate cao này, khắc phục độ trễ lagging, quản trị rủi ro tối ưu. Cách áp dụng thực tế trong cái này thì chúng ta tổng cộng có 5 cái địa chỉ buffet, tín hiệu buy, buffet sell và buffet exit. Sau đây thì chúng ta sẽ đến với lại cái phần tiếp theo thì chúng ta sẽ đến với lại phần sinh code. Chúng ta sẽ code chia thành từng khối hàm. Bây giờ tôi sẽ hướng dẫn mọi người khai báo cái biến Colombo. Sau đấy thì chúng ta sẽ đến các cái khối hàm chính sau. Đầu tiên thì tôi sẽ code cái biến Colombo, khai báo biến Colombo và sẽ giải thích cho mọi người từng cái dòng lệnh một. Đầu tiên thì chúng ta đến với cái nhóm EA Trading configuration, cấu hình cái thông số EA nhé. Đây là đến cái thông số buffet indicator thì chúng ta có buffet 0 đến 5 như lúc nãy tôi có giới thiệu mọi người đấy. Thì tôi có chú thích tất cả các cái buffet 0 là gì, 1 là gì và 4 là gì, 5 là gì nhé. Còn cái nhóm Colombo variable thì chúng ta chỉ khai báo cái indicator, handle indicator này và cái khai báo cái biến date time 3 thôi nhé. Sau đây thì chúng ta sẽ đến tiếp tục với lại cái phần code để sinh cho các cái nhóm khối hàm helper nhé. Thì chúng ta sẽ có các cái hàm phụ trợ sau để chúng ta thực hiện cho cái chèn cái EA này vào. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ đến các cái khối hàm helper, là các cái khối hàm của phụ trợ cho cái phục vụ cho cái EA này. Các cái hàm helper nhé thì là nó là chính là các cái hàm để mà chúng ta gọi nó ra trong hàm void context để thực hiện cái tác vụ cho mình nhé. Đầu tiên đấy là cái hàm check new bar, thì như các bài khác thì chúng ta sẽ có cái hàm check new bar, là cái hàm để tránh spam lệnh cũng như chỉ thực thi
các cái tác vụ ở trong một cái cây nến mới. Thì về cái hàm check new bar này thì mọi người sẽ xem lại các cái bài cũ nhé. Tôi có giải thích kỹ về các cái hàm này. Sang đến cái chương mà học về cái indicator này thì chúng ta sẽ đi nhanh về cái phần sync code thôi. Các bạn sẽ xem lại các cái phần giải thích về khai báo biến ở trong cái khóa học trước nhé. Trong cái này thì tôi sẽ chỉ hướng dẫn mọi người import EA và sync code để chèn vào trong cái EA nhé, để sử dụng cái indicator. Lần lượt ở đây thì chúng ta có cái inu bar nhé, là hàm check new bar, và cái hàm đọc cái buffet ấy, thì là cái hàm mà copy buffet từ các cái giá trị indicator để lưu vào các cái thanh ghi array nhé. Và ở đây chúng ta có cái hàm count position, thì là hàm đếm lệnh thông thường, nó khai báo theo kiểu hàm trả về int nhé, thì nó sẽ đếm cái lệnh byte, lệnh cell cho mình. Ở đây chúng ta sẽ sử dụng cái hàm truyền vào là enum position type, thì khi mà gọi ra trong hàm void tick thì chúng ta sẽ truyền vào là giá trị type byte, type cell để nó đếm cái lệnh byte và lệnh cell nhé các bạn nhé. Tương tự thì ở bên dưới chúng ta có cái hàm clone on position theo tay, thì chúng ta cũng gọi ra trong hàm void tick để chúng ta đóng các cái lệnh byte hoặc lệnh cell tương ứng khi mà chúng ta truyền vào một cái enum position type là type byte hay type cell nhé các bạn nhé. Vậy là chúng ta đã sync code xong cái phần này rồi nhé. Tôi compile thử nhé. Rồi tiếp theo thì chúng ta sẽ code đến cái hàm on init và on tick nhé. Đây chúng ta sẽ code cái hàm on init nhé. Tiếp theo chúng ta sẽ tôi sẽ hướng dẫn cho mọi người về cái khối hàm on init trong các cái khai báo tác vụ trong cái khối hàm này nhé. Thì cái hàm on init là cái hàm khởi tạo ban đầu EA, khi mà chúng ta gắn lên chart thì nó sẽ quét nhé, quét và nó sẽ khởi động các cái tác vụ. Những cái tác vụ nào mà chúng ta khai báo một lần thì nó sẽ sử dụng khai báo ở trong on init nhé. Ví dụ như chúng ta gọi handle indicator này, hoặc là chúng ta sẽ gọi các cái tác vụ như là khai báo định danh EA, magic number thì sẽ đều khai báo ở on init các bạn nhé. Ở bên trên thì các bạn sẽ nhìn thấy cái enum time frame để nó chọn khung thời gian train này, cũng như cái initial handle indicator thì chúng ta sử dụng cái hàm e-custom nhé. E-custom ở đây thì các bạn sẽ truyền vào đúng cái thông số mặc định của cái indicator của mình nhé. Thì chỉ có symbol này tf với lại cái indicator path. Cái indicator path này thì chúng ta sẽ khai báo ở trên input theo cái biến string nhé. Biến string ở đây này thì định dạng thì các bạn sẽ lưu vào một cái đường dẫn, một cái ổ nhá. Thì ở đây tôi lưu vào ổ myfile này, trading view này, và cái indicator Lorentz giant machine learning này. Thì các bạn khi mà các bạn download cái file indicator về thì các bạn cũng tạo một cái thư mục nhé. Cái file indicator thì sẽ ở cái đường link, phần comment ở trên video nhé. Các bạn sẽ vào comment và các bạn sẽ download, lấy cái link download indicator và về các bạn triển khai EA nhé. Rồi cái phần on init thì đã xong nhá. Thì chúng ta sẽ gọi khai báo cái time frame train này, gọi cái handle indicator này, và ở dưới này thì chúng ta có sử dụng cái các cái tác vụ khai báo này, thiết đặt cái magic number định danh EA để quản lý cái position này, cũng như rời trailing vân vân này. Và ở đây chúng ta sẽ set cái slip pay cho cái EA này, và ở đây chúng ta set cái tiling field symbol này. Ở này, ở cuối cùng thì chúng ta sẽ print format cho nó một cái dòng thông tin nếu như nó load đầy đủ. Khi mà cái bước on init done thì nó sẽ print ra cho chúng ta để chúng ta biết. Và cuối cùng của nó thì nó có một cái return init succeed nhé. Tiếp theo thì chúng ta sẽ đến cái tác vụ khai báo cái hàm void on tick nhé. Tôi sẽ hướng dẫn mọi người sync code ở cái void on tick nhé. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ sync code cho cái phần void on tick.
đầu tiên thì chúng ta cũng sẽ gọi cái hàm inu bar ra nhé. Thì tất cả nó sẽ chỉ thực hiện cái tác vụ ở trong một cái cây nến mới, nếu không phải cây nến mới nó sẽ return về để tránh spam và nó đảm bảo cái tốc độ EA thực thi. Tiếp theo chúng ta có cái khai báo ship nhé, để nó read cái signal từ cái global ấy, ship vào 1. Ở đây chúng ta có các cái giá trị buy, sell, exit, exit buy với lại exit sell ấy, exit long, exit short. Thì cái lần lượt chúng ta sẽ sử dụng cái hàm read buffet nhé, chúng ta gọi ra để chúng ta đọc cái giá trị buffet từ cái indicator. Thì có buy f, tín hiệu buy, sell với lại exit long với exit short nha các bạn nhé. Tiếp theo thì chúng ta gọi cái hàm call buy với lại call sell nhé. Thì chúng ta sẽ gọi cái hàm call position mà chúng ta khai báo ở dưới cái thư viện là helper ấy. Thì chúng ta sẽ truyền vào theo từng cái tay buy để tay sell nhé. Tiếp theo xuống bên dưới thì chúng ta có cái khối hàm thực thi buy hay sell nhé, khối hàm thực thi chính. Thì lần lượt nó sẽ có các cái logic, các bạn sẽ về các bạn tìm hiểu thêm nhé. Ở đây thì có, nếu như mà đầu tiên thì chúng ta có cái exit buffet này, nếu như mà trong cái chế độ đấy được kích hoạt ở trên cái cờ mà chúng ta khai báo input đầu vào ấy mà được kích hoạt thì nó sẽ check exit long này và cái buy call này. Khi mà cái exit long mà lớn hơn không với lại cái buy call lớn hơn không thì nó sẽ tiến hành là đóng cái tín hiệu buy nhé, và chúng ta sẽ truyền vào cái buy call để nó đếm bằng không nhé. Tương tự cái exit sell vậy nhá, nếu như mà exit lớn hơn không, exit sell, exit short mà lớn hơn không, sell call mà lớn hơn không thì nó sẽ gọi cái hàm close tay buy, close buy tay, và nó truyền cái position tay sell vào nhá. Và khi mà nó đóng lệnh thì bắt đầu nó gọi luôn cái hàm sell cao nhé, để nó đảm bảo cái đếm lệnh của mình nó được chặn. Tiếp theo đến các cái tác vụ mua bán chính nhé. Thì ở đây mình có cái handle buy này, nếu như mà cái buy của mình bằng không ấy, cái cao buy của mình bằng không ấy, thì bắt đầu và mình kích hoạt cái chế độ mà opposite sell này và cái sell cao lớn hơn không thì nó sẽ tiến hành nó close tay buy này, có nghĩa là cái khu đóng lệnh ở không đóng lệnh của mình thì mình sẽ có hai chế độ nhé các bạn nhé. Rồi đến đây thì chúng ta đã code xong về cái tác vụ trong cái hàm for tích chính nhá. Thì nó sẽ có hàm check new bar này và các cái khai báo buffet, buy, sell, exit long, exit short nhá, và gọi cái hàm int call buy với int call sell này. Ở đây thì chúng ta có cái chế độ close position based on exit buffet nhá, hoặc là chúng ta có một cái chế độ nữa, đấy là nó sẽ đóng lệnh theo cái tín hiệu buy hoặc tín hiệu sell này. Ở đây này, nếu mà buy lớn không thì nó sẽ thực hiện các cái tín hiệu đóng lệnh nhá. Cơ bản là mình sẽ có hai cái chế độ để close position, một là close exit buffet, hoặc là chúng ta sẽ close theo cái opposite. Tiếp theo thì đến cái khối hàm mua bán chính nhá, thì buy sell nhá. Ở đây thì chúng ta sẽ thực hiện các cái lệnh trade buy với trade sell thông thường nhá. Đây chúng ta thực hiện, đây là trade buy này, chúng ta gọi trade buy này. Ở bên dưới này thì chúng ta gọi trade sell này. Sau đây thì chúng ta sẽ đến cái backtest nhé. Ở đây cái hàm quang tích cuối cùng thì tôi cũng đã xin code cho mọi người rồi nhé. Thì có các cái logic đóng lệnh này, cũng như gọi các cái tác vụ từ cái hàm helper ra, và chúng ta tiến hành chèn các cái logic để buy sell nhé. Trong cái trường hợp buy này mọi người, trong cái trường hợp buy nhé, trade buy này, thì nếu như mà cái position tay buy bằng không, chưa có lệnh buy nào và chưa có cái lệnh sell nào, thì nó sẽ double S, nó sẽ khai báo này cái S là cái giá vào lệnh này, và bắt đầu nó thực hiện một trade buy này. Đấy nhá, nếu như trong trường hợp đầu tiên mình là cái buy của mình nhá, tín hiệu buy là cái tín hiệu từ cái buffet indicator mình copy sang ấy, đây là tín hiệu buy này, nó đọc từ cái buffet, nó gọi cái hàm copy buffet ra và nó copy từ cái handle indicator của mình là cái indicator Ryan Loren Ryan đấy.
thì nó copy sang thực hiện các cái tác vụ tương tự như cái tín hiệu, nếu như một cái tín hiệu sell buffet mà lớn hơn không này, sau đấy thì nó sẽ check và nó đóng lệnh buy trước và bắt đầu nó mới thực hiện cái lệnh tác vụ, lệnh sell nhá. Thì tất cả đều khi thực hiện các cái tác vụ nó đều print format ra một cái information ở cái tray, ở cái tab Journey cho chúng ta check nhé. Và sau đây thì chúng ta sẽ đến cái phần backtest nhé các bạn nhé. Chúng ta sẽ đến cái phần Visualize backtest. Rồi chúng ta sẽ đến cái phần backtest này. Rồi đầu tiên thì chúng ta compile, sau đấy thì chúng ta sẽ đến backtest nhé. Vâng, đây là cái thành quả của chúng ta khi mà chúng ta chèn cái EA về nhé. Chèn indicator cũng như code EA ra. Thì đây lần lượt đây. Đấy nhá, khi mà có tín hiệu sell ấy thì nó sell này, và xuất hiện một cái tín hiệu buy là nó đóng cái lệnh sell luôn và bắt đầu nó mở một cái lệnh buy nhá. Tương tự ngược lại nhé, xuất hiện một cái tín hiệu sell thì nó sẽ đóng cái lệnh buy và nó mở lệnh sell cho các bạn nhé. Chúng ta sẽ backtest trong vòng 1 năm nhé. Về logic EA thì các bạn sẽ bổ sung thêm cái rời trailing nhé, để nó bảo toàn cái lợi nhuận cho mình, cũng như cái SLTP, cái SL nó phù hợp. Ở đây SL tôi đang không SL mà tôi đóng lệnh, đóng theo cái tín hiệu buy sell, đóng buy đóng buy thì mở sell, đóng sell thì mở buy, nên là tôi không có SL. Các bạn cũng có thể về bổ sung thêm các cái logic SL, TP cũng như rời trailing để bảo toàn lợi nhuận nhé, hay là rời break even lên cái điểm hòa vốn. Đây tôi backtest trong vòng 1 năm 2025 xem thế nào nhé các bạn nhé. Rồi bây giờ chúng ta sẽ quay lại cái thành quả, kết quả backtest nhé các bạn nhé. Tôi sẽ show cho mọi người về cái thành quả backtest nhé. Đây là cái kết quả backtest của mình nhé trong cái năm 2025. Thì đây nó ăn theo trend đây, và cái kết quả backtest đây. Kết quả backtest của mình thì cái profit trade này, cái win rate là 56,41% nhé. Tổng cộng lãi là mình lãi 12.749 đô la. Về cái equity drawdown thì là 18,9%. Mark drawdown. Về cái share ratio thì là 2,06 này. Profit factor là 2,58. Recovery factor là 3,33 nhé. Vâng, vậy thì hôm nay tôi đã hướng dẫn mọi người cách sử dụng cái indicator Lorentzian Machine Learning, cũng như hướng dẫn mọi người về chèn cái indicator đó vào trong cái EA để sử dụng cái tín hiệu buy sell. Một lần nữa xin cảm ơn các bạn đã quan tâm và theo dõi bài học ngày hôm nay. Các bạn nhớ like và chia sẻ nếu như cảm thấy nội dung hay và thích hợp, cũng như cái tài liệu về hướng dẫn sử dụng indicator và cái file indicator cũng như file EA thì tôi có để trên đường link ở phần comment ở dưới bình luận nhé. Các bạn sẽ kiểm tra và bình luận để lấy cái đường link nhé. Vâng, xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn. Bye bye.